Siêu thị y tế xin kính chào quý khách. Mọi người có biết không, ngáy là một cái tật xấu và chúng ta xem đó là vấn đề hết sức bình thường. Nhưng theo nghiên cứu khoa học cho thấy rằng ngáy không hề bình thường như chúng ta nghĩ. Nó chiếm nhiều ở nam giới 44% và 28% ở nữ giới. Ngáy là âm thanh phát ra qua đường thở trong lúc ngủ. Ngủ ngáy thường xuyên cảnh báo về các bệnh như ngưng thở khi ngủ, giảm trí nhớ, mất tập trung và tinh thần mệt mỏi. Không những thế, với những người mắc ngủ ngáy có thể có nguy cơ các bệnh như rối loạn nhịp tim, rối loạn chức năng hô hấp, đột quỵ trong lúc ngủ, và âm thanh ngáy rất gây khó chịu cho những người xung quanh. Và đây là giải pháp chống ngáy một cách hiệu quả. Mặt nạ mắt chống ngáy non social da 3100. Như mọi người cũng thấy, sản phẩm được thiết kế rất sang trọng, gọn nhẹ, và sau đây chúng tôi xin phép được mở hộp. Sản phẩm bên trong gồm có một mặt nạ mắt chống ngáy non social da 3100, một dây sạc, một quyển hướng dẫn sử dụng, như mọi người cũng thấy rằng là ưu điểm của cái mặt nạ mắt chống ngáy non social da 100 thì vật liệu để làm cái mặt nạ mắt này rất là mềm và thoáng khí. Phía sau của mặt nạ mắt đó chính là đai, có thể tùy ý điều chỉnh theo cái vòng khung của đầu khi đeo của người dùng. Đồng thời sản phẩm này có thể là bảo vệ mắt chống được ánh sáng. Qua đó sản phẩm này rất có thể là thuận tiện trong việc cất giữ và bảo quản, có thể là sử dụng mọi lúc mọi nơi. Lưu ý là chúng ta không nên tùy tiện vệ sinh thiết bị khi sử dụng các vật tẩy rửa. Sau đây là cách hướng dẫn sử dụng mặt nạ mắt chống ngáy non social da 3100. Trước khi sử dụng, quý khách vui lòng mở nút on, sau khi mở nút on thì các chỉ số trên cái máy nó sẽ hiển thị, và nó chỉ hiển thị trong khoảng 10 giây sẽ tắt. Và trong 10 giây tắt rồi, để reset lại, quý khách vui lòng nhấn qua nút phân. Khi đó các nút nguồn và Bluetooth sẽ được mở đèn. Ưu điểm của sản phẩm này đó chính là có thể là kết nối với ứng dụng Leaflet để quý khách, người sử dụng có thể là phân tích được dữ liệu tình trạng ngáy của mình trên ứng dụng thông qua đồng bộ hóa của Bluetooth. Và nhờ vào công nghệ thông minh như công nghệ nhận dạng âm thanh và công nghệ dẫn truyền xương giúp phát hiện và phân tích ngáy một cách chính xác, đồng thời làm giảm ngáy một cách nhanh chóng, khi đó không gây tác hại khi sử dụng, đồng thời làm cải thiện giấc ngủ cho người dùng. Sau đây là cách đeo của sản phẩm. Chúng ta sẽ lấy cái quanh đai của sản phẩm trồng vào khoanh đầu. Có thể là khi dùng, quý khách có thể là để dây đai trên vành tai hoặc là ngang tai. Để tắt máy, quý khách vui lòng nhấn nút off. Và khi máy hết pin và muốn sạc thiết bị, quý khách vui lòng mở cổng nguồn. Mở cổng nguồn của thông máy. Sau đó dùng dây sạc trực tiếp vào mặt nạ mắt. Để mua hàng, quý khách vui lòng truy cập vào website www.siêu-thị-y-tế.com.vn hoặc qua hotline 0985 99 9929. Xin cảm ơn quý khách.